Mọi thứ thay đổi, lần này Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành người mà Phùng Thiệu Phong không thể với tới. Phùng Tiểu Cương có tầm nhìn xa trông rộng. Triệu Lệ Dĩnh đã chiến đấu trở lại từ một cô gái nông thôn để trở thành một nữ diễn viên 3 lần đoạt giải thưởng. Nhưng Phùng Thiệu Phong đang ở trong một tình huống khó khăn của sự thay đổi, cặp đôi này, từng được coi là chuyện cổ tích trong ngành giải trí. Đã sử dụng quỹ đạo sự nghiệp của họ để diễn giải ý nghĩa thực sự của phụ nữ không nên được định nghĩa bằng hôn nhân. Khi sự lựa chọn vốn trái ngược hoàn toàn với danh tiếng của khán giả. Hào quang của gia đình giàu có cuối cùng đã bị đánh bại bởi sức sống thương mại của những người có quyền lực. Vào ngày 21 tháng 4 năm 2025, ngành giải trí vẫn bị ảnh hưởng bởi một tin tức cũ, cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi. Gọi là chuyện cổ tích trong ngành giải trí, đã chia tay trong hòa bình vào năm 2021 sau 3 năm kết hôn và ngày nay, 4 năm sau. Quỹ đạo sự nghiệp của họ đã hình thành nên sự tương phản rõ rệt. Triệu Lệ Dĩnh đã giành giải thưởng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Phi Thiên cho vai diễn trong Phong thổi nửa mùa hè. Trở thành nữ diễn viên đầu tiên trong số 85 bông hoa giành được giải thưởng Kim Ưng, Mộc Lan và Phi Thiên cùng một lúc. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong đang trong tình thế khó khăn khi chuyển mình. Tác phẩm mới gây nội ngoại hôn gì của anh không được đón nhận nồng nhiệt tại phòng vé và được giới truyền thông mệnh danh lại sự sụp đổ của một người đàn ông giàu có. Nhìn lại điểm khởi đầu của cuộc hôn nhân này, cả hai đã thầm yêu nhau vào năm 2018 vì sự hợp tác của họ trong Người bạn có biết nó nên xanh, béo, đỏ và gầy không? Và chỉ mất 8 tháng từ đoàn làm phim đến cục dân chính để hoàn thành bộ hôn nhân này từng được coi là hình mẫu cho các ngôi sao nữ kết hôn với một gia đình giàu có. Nhưng trên thực tế lại có rất nhiều rạn nứt. Theo những người hiểu biết, mẹ Phùng luôn cho rằng con dâu xuất thân từ nông thôn không hợp với gia đình Thượng Hải. Thậm chí còn không đến thăm Triệu Lệ Dĩnh trong thời gian cô nằm viện sau sinh. Mâu thuẫn giữa mẹ chồng và con dâu đã trở thành quả bom hẹn giờ cho cuộc hôn nhân này. Phùng Thiệu Phong tiết lộ trong chương trình tạp kỹ Cuộc sống kỳ diệu rằng đồ đạc trong nhà đều do vợ tôi quyết định. Nghe có vẻ ngọt ngào nhưng thực chất lại phơi bày sự thật về sự mất cân bằng quyền lực trong hôn nhân. Sự khác biệt về tham vọng nghề nghiệp đã đẩy nhanh sự tan vỡ của hôn nhân. Triệu Lệ Dĩnh đã trở lại đóng phim Du Phi chỉ sau 6 tháng hồi phục sức khỏe sau khi sinh con. Trong 3 năm, cô liên tiếp cho ra mắt các tác phẩm thực tế như Hạnh phúc vạn vi. Kinh doanh của cô đã mở rộng thành 7 công ty mẹ sở hữu hoàn toàn. Mặt khác, Phùng Thiệu Phong đã đảm nhận các vở kịch múa rối cổ trang như Sông Sao Sáng Mãi và Phong Đốt sau khi ly hôn. Khoảng cách tuổi tác với nữ diễn viên trẻ khiến khán giả phàn nàn về cha con dế vu, và điểm đao bần tiếp tục dao động ở mức 4 điểm. Khoảng cách sự nghiệp này lên đến đỉnh điểm tại giải thưởng Ánh Sao năm 2024, khi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân thường xuyên xuất hiện trên hot search do tương tác với đoàn làm phim With Phoenix. Hình ảnh Phùng Thiệu Phong cúi đầu nhìn điện thoại ở góc đã được cư dân mạng biến thành một gói biểu tượng cảm xúc. Lựa chọn thị trường vốn khẳng định sự đảo ngược vị thế của họ. Theo báo cáo tài chính năm 2024 của hãng phim Triệu Lệ Dĩnh, định giá thương hiệu cá nhân của cô đã vượt quá 1,5 tỷ và mức phí quảng cáo cao nhất mỗi ngày là 4,27 triệu nhân dân tệ. Công ty mà anh tham gia, đã có 3 bất động sản đứng tên anh bị tòa án niêm phong do tranh chấp nợ nần. Sự tương phản này được thể hiện trong một cảnh ngượng ngùng tại Liên hoan phim truyền hình chất lượng 2025. Ban tổ chức đã sắp xếp để Phùng Thiệu Phong trao cúp nam diễn viên xuất sắc nhất năm cho vợ cũ của anh. Và máy quay đã ghi lại chi tiết những ngón tay run rẩy và nụ cười cứng đờ của anh khi anh trao giải. Hậu quả của cuộc hôn nhân này vẫn đang lên men. Các chuyên gia tâm lý phân tích rằng quá trình đấu tranh của Triệu Lệ Dĩnh với phản công của một cô gái nhà quê và quỹ đạo phát triển sinh ra đã ngậm thìa bạc của Phùng Thiệu Phong về cơ bản là sự va chạm của hai hệ thống giá trị. Người trước coi sự nghiệp là nền tảng của cuộc sống, trong khi người sau bị mắc kẹt giữa kỳ vọng của gia đình và sự tự khẳng định. Như Triệu Lệ Dĩnh đã nói tại buổi họp báo của Hạnh phúc vạn nhà, phụ này có thể là lời tuyên bố của cô để thoát khỏi xiềng xích của người giàu.
Nhìn lại sự sáng suốt của Phùng Tiểu Cương trong những ngày đó, thực ra nó ám chỉ những quy tắc tàn khốc của ngành giải trí. Cô gái đến từ Hà Bắc. Người từng được coi lại gả chồng lên cho một gia đình giàu có. Đã chứng minh bằng sức mạnh của mình rằng giá trị thương mại của một diễn viên quan trọng hơn nhiều so với hào quang của một gia đình giàu có. Cựu Tây Chơi hiện đang nhai hương vị cuộc sống 30 năm ở phương Đông, 30 năm ở phương Tây trong mùa đông lạnh giá của điện ảnh và truyền hình khi vốn đang thoái trào. Khi ánh đèn sân khấu chuyển từ tin đồn hôn nhân sang chính tác phẩm, có lẽ đây là sự viên mãn nhất đối với nam diễn viên. 02. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng chung một khung hình sau khi ly hôn. Sự hiểu ngầm trong việc chăm sóc con cái của họ thật cảm động. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh và được ca ngợi là người mẫu ly hôn. Họ không cãi vã hay gây rắc rối, và cùng con cái lớn lên như một gia đình, điều này rất hiếm trong ngành giải trí. Triệu Lệ Dĩnh phản công từ quê nhà, tập trung vào sự nghiệp và giành giải thưởng lớn. Trong khi Phùng Thiệu Phong, một người đàn ông giàu có, lại mờ nhạt trên màn ảnh và dành hết tâm huyết nuôi con, chứng minh bằng hành động của mình, ly hôn chỉ là kết thúc của hôn nhân. Không phải là sự chia cắt tình cảm cha con. Một người phụ nữ đẹp trai tài giỏi và một người đàn ông đẹp trai khiến người ta phải há hốc mồm. Không ngờ họ chia tay ngay sau khi vào phòng sinh. Họ chia tay và vẫn xuất hiện cùng nhau trong ống kính, thật sự rất tuyệt. Khi những ngôi sao đã ly hôn kia đang xé nát nhau, thì hai người này đã bay lên trời rồi. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã làm mọi thứ cùng nhau, thậm chí còn tuyệt hơn cả khiến mọi người hiểu được ly hôn kiểu mẫu là gì. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại tái hợp sau khi ly hôn, và chia tay không nhất thiết có nghĩa là cuộc sống của họ không ổn định. Họ không có ý định cãi vã, mà chỉ nhìn các con lớn lên cùng nhau như một gia đình. Phóng viên nhìn thấy Phùng Thiệu Phong ở Bệnh viện Nhi Thượng Hải, mặc áo len đen che mặt, lặng lẽ đi dạo. Lần này anh không ra ngoài để diễn mà là để đưa con và bảo mẫu đến bệnh viện để điều trị. Anh thực sự bận rộn. Đứa trẻ này giống như đang đi bộ ở nhà trong bệnh viện. Đưa con trai đi đăng ký khám bệnh. Sau khi gặp bác sĩ, người cha chăm sóc cậu bé trong bệnh viện như một bảo mẫu. Triệu Lệ Dĩnh bận rộn như vậy. Bất ngờ lẻn vào bệnh viện vào giữa đêm và mang đồ chơi yêu thích của cô đến cho đứa trẻ. Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành một người chăm sóc con ngay khi tan làm. Con trai đã khỏi bệnh, hai người ở bên ngoài trò chuyện vài câu rồi mỗi người một ngã. Hai người này thực sự ấn tượng. Người bình thường còn coi việc chia tay như một cuộc chiến. Huống hồ là những ngôi sao. Sự hợp tác giữa hai người giống như sự thay đổi ca trong phim, khiến người ta ấm lòng và đặc biệt muốn giơ ngón tay cái lên. Tình huống này thực sự hiếm có trong ngành giải trí. Có quá nhiều câu chuyện về các cặp đôi quay lưng lại với nhau sau khi chia tay. Đổng Khiết và Phan Nguyệt Minh, Đại S và Vương Tiểu Phi. Sau khi chia tay thì náo nhiệt như nồi. Họ tranh giành quyền phân chia tài sản và quyền nuôi con, và họ bôi nhọ nhau không thương tiếc. Tình hình hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong khiến người ta nhớ lại quá khứ của họ. Triệu Lệ Dĩnh là một đứa trẻ nông thôn kiếm sống bằng nghề nông và cô ấy đã vô tình chào hỏi chúng tôi. Gia đình Phùng Thiệu Phong rất giàu có, và anh ấy đã vội vàng trở thành nhân vật chính ngay khi mở miệng diễn xuất. Năm 2008, hai người họ đã vào vai một cặp đôi trong bộ phim có tên là Đi Cơm Vợ Chồng. Vào thời điểm đó, Phùng Thiệu Phong là nam chính, và anh ấy đã diễn cùng nữ chính trong bộ phim. Thật sự là một sự kết hợp hoàn hảo. Vào thời điểm này, Triệu Lệ Dĩnh 21 tuổi và Phùng Thiệu Phong 30 tuổi đã gặp nhau lần đầu tiên. Triệu Lệ Dĩnh giống như một hòn đá ven đường trong bộ phim này. Cô ấy chỉ xuất hiện trong vài giây, và ngay cả những chú gà cũng lười nhìn cô ấy. Vào thời điểm đó, Phùng Thiệu Phong, người đóng vai chính, vừa đẹp trai vừa giàu có. Anh ấy đơn giản là hoàng tử quyến rũ trong lòng các fan nữ, và có rất nhiều người theo đuổi anh vừa mới bước vào ngành giải trí, đã không thoát khỏi. Ai có thể không yêu anh ấy vì cơn gió nhỏ trong trái tim của một cô gái trẻ.
Một sự cố ô long đã khiến hai người vô tình lên xe buýt hợp tác. Năm 2018, hai người đột nhiên nói rằng họ đã kết hôn. Và cư dân mạng đã bị sốc. Hai người tình vàng cuối cùng cũng thành đôi, người hâm mộ gửi lời chúc phúc và ghen tị vô cùng. Vào tháng 3 năm sau, cậu con trai bé bỏng của họ cuối cùng cũng nhảy ra ngoài, và con trai của họ đã chào đời. Họ đã sống hạnh phúc, nhưng ai biết rằng một sự đảo ngược lớn đột nhiên xuất hiện, khiến mọi người choáng váng. Năm 2020, cả hai tuyên bố trên Weibo mà không báo trước rằng họ sẽ chia tay. Câu nói cuộc sống chậm rãi, quá khứ không sao. Hy vọng tương lai sẽ mạnh mẽ. Sau đó, mạng xã hội đã bị đóng cửa trực tiếp và sự việc này đã gây ra một cuộc tranh cãi khá lớn. Nhiều người cảm thấy rằng điều này thực sự đau lòng và họ không cần phải kết thúc như thế này. Hai người này đã quen nhau nhiều năm và về mặt sự nghiệp, cả hai đều đang làm tốt. Cuối cùng họ đã đến với nhau sau nhiều thăng trầm và kết thúc bằng một đứa con dễ thương. Tại sao họ lại hủy hôn chỉ sau 2 năm? Một là thanh niên giàu có thể đập tan ngân hàng. Anh ta sống cuộc sống xa hoa từ nhỏ và chưa bao giờ phải lo lắng về bất cứ điều gì. Nghe nói mẹ của Phùng Thiệu Phong không thích Triệu Lệ Dĩnh cho lắm. Nghĩ rằng cô không có xuất thân nên có chút coi thường. Gia đình hy vọng cưới được một cô con dâu ngoan ngoãn, lễ phép. Một là cô gái trốn nhà đi làm sao có thể cứ thế về nhà. Cho dù Triệu Lệ không thể giành được sự công nhận của gia đình Phùng Thiệu Phong. Xuất thân của gia đình chúng tôi giống như sao trên trời, chênh lệch rất lớn. Ngoài ra, giá trị của họ cũng khác nhau, có chút cố chấp. Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu từ dưới đáy xã hội, không có bất kỳ mối quan hệ nào trong giới giải trí. Cô ấy dựa vào sự nỗ lực của bản thân để làm việc chăm chỉ cho đến tận bây giờ. Nhà Phùng Thiệu Phong giàu có, anh không biết buồn là gì, huống hồ là cô đau khổ. Một cô gái có tham vọng sự nghiệp mạnh mẽ như tên lửa có thể cam tâm ở lại làm việc nhà tầm thường sao? Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng thoát khỏi cuộc hôn nhân, tuyên bố mình độc thân. Chuẩn bị trở thành siêu anh hùng trong cuộc sống của mình. Bây giờ họ đã chia tay, họ thế nào rồi? Bởi vì Triệu Lệ Dĩnh quá bận rộn, không có thời gian chăm sóc đứa con nhỏ. Cuối cùng quyền nuôi Triệu Lệ Dĩnh, người vừa bước ra khỏi lồng, lập tức bén rễ trong ngành giải trí, dốc hết nhiệt huyết vào đóng phim. Cô đã giành được giải Phi Thiên và giải Bách Hoa cho Phong Bạo Nửa Mùa Hạ và điều 20, thật sự rất tuyệt. Phùng Thiệu Phong ngày càng ít diễn xuất, suốt ngày chỉ nghĩ đến con. Gia đình nhiều tiền như nước, đầu tư đủ thứ. Họ đã vứt bỏ nỗi lo kiếm tiền nhỏ từ lâu rồi. Hơn nữa, với cậu bé, anh là người đàn ông bận rộn, anh chỉ muốn vui vẻ với con và trưởng thành. Thật đáng tiếc khi cặp đôi không thể xây dựng một tổ ấm cho đứa trẻ. Họ vẫn là những bậc cha mẹ nghiêm túc, và họ yêu con trai mình không chút mơ hồ, điểm tuyệt đối. Triệu Lệ Dĩnh đã đăng một bức ảnh hài hước với chú gấu con lên mạng xã hội. Có thể thấy chú gấu con của họ hoạt bát như một chú ma tinh nghịch. Và thân mini sau lưng mẹ. Bức ảnh đã được chỉnh sửa, nhưng bạn có thể thấy ngay rằng khuôn mặt mũm mĩm của cậu bé giống hệt mẹ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã trở thành người cặp đôi mẫu mực ở trong thế giới ly hôn, tạo ra một môi trường phát triển yên tĩnh cho con trai của họ. Ly hôn chỉ có nghĩa là mối quan hệ giữa vợ chồng đã kết thúc, nhưng mối quan hệ huyết thống giữa cha mẹ và con cái không ai có thể cắt đứt được. Sau khi chia tay, họ vẫn là những bậc cha mẹ tuyệt